chào các bạn nhé. Ở bài học này mình sẽ cùng các bạn đi tìm hiểu về một số các hàm nữa để làm cho một chiếc đồng hồ nó sẽ di chuyển như này trên AIA nhé, để làm trong phim hoạt hình nhá. Để làm được một cái chuyển động này thì nó cũng hết sức là đơn giản thôi. Đầu tiên mình sẽ cho một cái kim nhỏ nó sẽ chạy nha, được chưa? Mình sẽ cho cái kim nhỏ nó sẽ chạy như này, được chưa? Nó sẽ thay đổi cái góc rotation của cái kim nhỏ đi nha. Còn cái kim to ấy, thì ở đây mình sẽ ví dụ như ở đây đi, bây giờ mình sẽ xóa cái tách này đi, được chưa? Khi đấy thì mình sẽ chỉ được cái kim nhỏ nó sẽ chạy như này thôi nha mọi người, ok chưa? Khi đấy ấy, chúng ta sẽ ấn vào cái rotation này. Khi chúng ta sẽ sử dụng các kiến thức trên Photoshop nha mọi người, chúng ta sẽ tạo ra các layer như thế này nha. Thì đầu tiên khi chúng ta cho cái kim to nó sẽ di chuyển như này nhá. Thì cái kim to ấy thì mình sẽ kéo xuống, ví dụ như góc này đi, cái kim nhỏ đi, cái kim nhỏ mình cho chữ R thôi. Khi đấy cái kim nhỏ thì mình chỉ việc kéo xuống đây thôi. Các bạn thấy ok chưa? Khi đấy thì chúng ta sẽ được như này nha, đúng không? Sẽ được hai cái nó sẽ di chuyển như này. Tuy nhiên trong kim nhỏ này thì mình chia cho 12 đi. Mình sẽ chia tốc độ cho nó cho 12 nha. Thì mình sẽ được một cái kim nhỏ nó sẽ chạy như này đó. Tuy nó không đơn giản như này nhá. Ở phần tiếp theo thì mình sẽ dạy mọi người cái cách, ví dụ như ở đây thì là những cái layer mà chúng ta sẽ thêm được vào trong AIA, mà đôi khi phải sử dụng trong AIA, gọi là phải xử lý trong AIA nha. Còn xử lý trong Photoshop thì nó có khá là phức tạp, nó rất là lằng nhằng và rất là dài, nên đôi khi chúng ta phải mang vào AIA để xử lý. Thì ở đây mình đã tạo ra sẵn một cái xoay nó sẽ như này nhá. Ok, mình tạo sẵn ra một cái xoay nó sẽ như này rồi. Nhưng bây giờ mình sẽ tắt đi. Như đây thì mình sẽ tạo ra một cái xoay mới đi. Mình tạo ra cái xoay màu này đi, mình sẽ cho nó như này, ok chưa? Ok, sau đó thì mình sẽ chỉnh cái tỷ lệ này đi. Mình chỉ còn cho cái này xuống 0,5 và 3% thôi. Ok, ví dụ như ở đây mình sẽ sau đó mình di chuyển nó lên góc trên này nhá. Đó, mình sẽ di chuyển nó lên góc trên này đi. Ok, để chúng ta sẽ tạo ra một cái kiểu một cái hình line, cái đường line của nó cho nó nhá. Đó, ok. Ok, tiếp theo nữa là chúng ta sẽ Ctrl Shift C nha. Đây, sau nữa chúng ta sẽ Ctrl Shift C một phát nhá. Mình đổi tên đây là mình để xoay 2 đi. Mình sẽ chọn chức năng Move Over cho nó nha mọi người. Ok, đó, nhấp sang xoay 2 này. Sang xoay 2 này thì chúng ta sẽ được như hình nhá. Rồi chúng ta cho sang xoay 2 sẽ như này. Trong cái xoay mới này ấy, thì chúng ta vào index cho nó nhá. Chúng ta bấm chuột phải vào đây này, ấn vào đây, tôi chọn vào cây này, chọn index cho nó, được chưa? Khi đấy chúng ta sẽ có được một cái index nó sẽ như này nha. Như ở đây ví dụ như index mình nhân với 30 đi, thì mình sẽ được một cái góc 30 độ nha. Đó, mình sẽ được một góc 30 độ. Đó, đấy là giá trị của hàm index nha mọi người. Ok, tiếp theo thì chúng ta sẽ phải copy nó thành 12 cái các bạn ạ. Đó, các bạn copy nó thành 12 cái thì nó sẽ được một cái hình tròn nha. Đó, vì do chúng ta sử dụng hàm index, vì vậy mà nó sẽ tự động nó sẽ biến đổi. Ok chưa? Khi chúng ta về cái com trang chủ đi thì lập tức chúng ta sẽ có rồi nha. Ok, và như thế thì chúng ta đã có được một cái hàm index nó sẽ có như này nhá. Đó, cái dòng kim đồng hồ nó sẽ di chuyển như này nha các bạn. Ok chưa? Thì bài học này sẽ kết thúc ở đây thôi. Thì cái giá trị của hàm index thì nó có tác dụng là như vậy nha mọi người.